Ôi rồi, không nhập thành rồi. À, thật. Rồi đây mình sẽ nhập thành bên cánh hậu vậy. Lại phải biến ảo tí vậy. Ghim mã. Lùi tượng về. Lên hậu. Xe. Càng đánh càng khó. Rồi mình sẽ nhập thành. Đuổi thế nào được. Về mã. Pem. Rồi cũng tốt ở H6 sẽ là mục tiêu tiếp theo. Vâng, cao thủ Mỹ đang tính rất sâu nhưng mà anh đánh những nước thật là không liên quan lắm. Ra xe. Pem. Long mã lên đuổi tượng. Rồi nước sau mình có thể pem sau đó đưa xe ra, thế là thắng.
Chiến thuật đơn giản vậy thôi. 2 nước nữa. Chúng ta xem đen đánh nước này thế nào. Ở đây chúng ta thấy là đen chưa có phương án tấn công nào ngoài việc lao mã vào đây ra hậu đấy á. Như vậy anh muốn lao mã vào đây chiếu, mình xen lên thì hậu sẽ lao vào chiếu hết. Vâng, ý tưởng khá hay. Chết, sẽ phải chắn vào thôi. Vâng, như vậy vẫn chưa đánh được nước người tốt ăn G5. Vâng, anh muốn đổi mã. Mình mất nhiều nước hơn. Rồi, em thì cùng ôi mình ăn được con tượng này, trời ơi. Từ đấy không nhìn ra. Chiếu đấy. Trời đất, ăn được con tượng này mà không nhìn ra. Vâng, bây giờ anh đã nhìn ra rồi. Thật không tin nổi. Anh muốn tấn công vào tốt này. Sẽ ăn tốt đấy. Cứu đi em. Chiếu đấy. Vâng, hết nước cứu. Chính xác là hết nước chiếu. Không có nước chiếu nữa cả. Nước tiếp theo ra nước chiếu hết. Vâng, ván đấu khá căng thẳng. Hai bên đôi công ăn miếng trả miếng.